Liên quan đến căng thẳng giữa Đài Loan và Trung Quốc, mới đây nhân viên Đài Loan rời văn phòng đại diện ở Hồng Kông do bị bắt buộc ký xác nhận chính sách một Trung Quốc. Là nơi khởi phát của đại dịch và cũng chính là nơi ghi nhận những thành tích khủng nhất trong đại dịch. Với 1 tỷ liều vaccine đã được tiêm, Trung Quốc trở thành quốc gia đứng đầu thế giới về chiến dịch tiêm chủng. Liên quan tới Iran, Thủ tướng Israel gọi Tổng thống đắc cử Iran là kẻ sát nhân, yêu cầu các nước cần xem xét trước khi muốn làm ăn với nước này. Trong khi đó, đàm phán về vấn đề hạt nhân Iran bị hoãn không hẹn ngày trở lại. Các thông tin đáng chú ý khác, Myanmar bác nghị quyết cấm vận vũ khí của Liên Hiệp Quốc. Trung Quốc tổ chức hội nghị khoa học hành tinh đầu tiên. Bộ lạc sa mạc cuối cùng ở Tân Cương đã không còn, nhờ chính sách xóa đói giảm nghèo của chính phủ Trung Quốc. Người dân Brazil cắm hoa hồng đỏ dọc bờ biển Copacabana, tưởng nhớ 500.000 người tử vong vì Covid-19. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Theo Reuters, mới đây, các nhân viên Đài Loan đã rời văn phòng đại diện của hòn đảo ở Hồng Kông. Theo ông Lâm Phi Phạm, Phó Tổng thư ký Đảng Dân Tiến cầm quyền ở Đài Loan, điều này là bởi Trung Quốc đại lục và chính quyền Hồng Kông tiếp tục buộc các nhân viên của Đài Loan tại đặc khu ký vào bản cam kết công nhận chính sách một Trung Quốc như điều kiện tiên quyết về chính trị cho việc gia hạn visa. Theo ông Lâm, thì các nhân viên làm như vậy là đúng, vì Đài Loan không bao giờ chấp nhận chính sách này. Theo ông Lâm Phi Phạm, Phó Tổng thư ký Đảng Dân Tiến cầm quyền ở Đài Loan, các nhân viên Đài Loan làm việc tại văn phòng đại diện của hòn đảo Hồng Kông sẽ bắt đầu rời đi từ ngày 20 tháng 6. Chỉ có nhân viên tại địa phương ở lại. Theo một nguồn tin giấu tên, 7 quan chức Đài Loan sẽ trở về hòn đảo trong chiều cùng ngày và người cuối cùng sẽ rời đi sau khi visa hết hạn vào tháng tới. Theo chính sách một Trung Quốc, Bắc Kinh coi đảo Đài Loan là một phần lãnh thổ, thậm chí có thể dùng vũ lực để thống nhất nếu cần thiết. Trong khi đó, ông Lâm tuyên bố hòn đảo sẽ không bao giờ chấp nhận chính sách này hoặc mô hình một quốc gia hai chế độ mà Trung Quốc sử dụng để điều hành Hồng Kông. Trong một thông báo trước đó, Hội đồng các vấn đề đại lục MAC, cơ quan phụ trách chính sách với Trung Quốc đại lục của chính quyền Đài Loan cho biết, kể từ tháng 7 năm 2018, chính quyền Hồng Kông đã nhiều lần đặt ra những điều kiện chính trị vô lý với visa của các nhân viên Đài Loan tại văn phòng ở Hồng Kông, yêu cầu họ ký thư cam kết một Trung Quốc. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 6 vừa qua, trang web Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC cập nhật thông tin, tính tới ngày 19 tháng 6, Trung Quốc đại lục đã phân phối 1 tỷ 010 triệu 489 ngàn liều vaccine COVID-19 tại 31 tỉnh thành và khu tự trị. Đây là một cột mốc quan trọng đối với chương trình tiêm chủng lớn nhất thế giới tại Trung Quốc. Trong bối cảnh quốc gia 1,4 tỷ dân này tìm cách ngăn nguy cơ trước các ca mắc từ nước ngoài và chuẩn bị cho các sự kiện lớn sắp tới. Trong đó có ngày kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc vào ngày 1 tháng 7 tới đây. Trung Quốc khởi động chương trình tiêm chủng quốc gia vào tháng 12 năm 2020. Với việc vượt cột mốc 1 tỷ liều, Trung Quốc là quốc gia dẫn đầu thế giới về số vaccine phân phối trong nước. Tuy nhiên đến nay vẫn không rõ có tổng cộng bao nhiêu người đã được tiêm vaccine đủ liều ở nước này. Vào ngày 9 tháng 6, tờ Global Times đưa tin Trung Quốc đã phê duyệt vaccine COVID-19 thứ 7 tự phát triển trong nước để đáp ứng nhu cầu đang tăng lên. Vaccine này được Viện Nghiên cứu Y Sinh thuộc Học viện Khoa học Y học Trung Quốc ở thành phố Côn Minh, tỉnh Vân Nam phát triển. Đây cũng là vaccine bất hoạt thứ 5 được phê duyệt chính thức ở Trung Quốc để phòng ngừa COVID-19, giúp tăng khả năng sản xuất vaccine bất hoạt của Trung Quốc lên khoảng 6 tỷ liều mỗi năm. 4 loại vaccine bất hoạt còn lại đã được phê duyệt là của hãng Sinopharm 2 loại, Sinovac Biotech và Shenzhen Kangtai Biological Products. Theo thống kê của Bloomberg, Trung Quốc đang chiếm hơn 1/3 tổng số liều vaccine được phân phối trên toàn cầu đến nay. Dữ liệu được Bloomberg cập nhật ngày 20 tháng 6 cho thấy hơn 2,59 tỷ liều vaccine COVID-19 đã được phân phối trên khắp 180 quốc gia, vùng lãnh thổ. Tại Mỹ, đến nay đã có 317 triệu liều vaccine được phân phối trong nước. Chuyển sang một số thông tin liên quan đến Iran, vào ngày 20 tháng 6, Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã tố cáo Tổng thống đắc cử Iran, ông Ebrahim Raisi, là một người theo chủ nghĩa treo cổ tàn bạo và là một kẻ sát nhân thực thụ. Ông Raisi cũng là người đang chịu các lệnh trừng phạt của Mỹ vì vi phạm nhân quyền. Với vị tân Tổng thống mới này, ông Bennett cảnh báo các cường quốc lớn trên thế giới không nên đàm phán để quay lại thỏa thuận hạt nhân và cũng nên cẩn thận khi làm ăn với nước này.
Với số phiếu áp đảo trong cuộc bầu cử tổng thống Iran ngày 19 tháng 6, ứng viên bảo thủ Ebrahim Raisi đã chính thức giành chiến thắng trở thành tổng thống đắc cử của nước này. Ông Ebrahim Raisi, 60 tuổi, cố vấn thân cận của lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei đã giành được tổng cộng 17,9 triệu phiếu bầu, chiếm 62% trên tổng số 28,9 triệu phiếu. Ông được sự ủng hộ rộng rãi của phe bảo thủ và phe cứng rắn tại Iran. Theo kế hoạch, ông sẽ tuyên thệ nhậm chức và kế nhiệm tổng thống Hassan Rouhani vào tháng 8 năm 2021. Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã triệu tập phiên họp nội các đầu tiên trên truyền hình kể từ khi nhậm chức vào tuần trước để mô tả rằng chiến thắng của ông Raisi là do lãnh tụ tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei cho phép chứ không phải bằng một cuộc bỏ phiếu thông thường và tự do. Cuối tuần này, Iran đã bầu ra tổng thống mới, đó là ông Ebrahim Raisi. Trong số tất cả những người mà lãnh tụ tối cao Khamenei có thể đã chọn, ông ấy đã chọn người treo cổ Tehran, người đàn ông khét tiếng với người Iran và trên toàn thế giới vì đã đứng đầu các ủy ban tử hình, đã hành quyết hàng nghìn công dân Iran vô tội trong suốt nhiều năm. Và với kết quả của cuộc bầu cử, tôi có thể nói đây là cơ hội cuối cùng để các cường quốc trên thế giới thức tỉnh trước khi quay trở lại thỏa thuận hạt nhân và để hiểu họ đang làm ăn với ai. Những kẻ này là những kẻ sát nhân, giết người hàng loạt. Một chế độ tàn bạo, họ không chỉ giết hàng nghìn người mà là hàng triệu người. Lập trường của Israel sẽ không thay đổi về vấn đề này. Ông Raisi chưa bao giờ công khai thừa nhận các cáo buộc về vụ hành quyết ngoài tư pháp đối với hàng nghìn tù nhân chính trị vào năm 1988. Chính quyền Mỹ trước đây của cựu Tổng thống Donald Trump đã đồng ý với Israel và từ bỏ thỏa thuận hạt nhân. Trái lại, Tổng thống đương nhiệm Joe Biden đang cân nhắc quay trở lại thỏa thuận. Cũng trong ngày 20 tháng 6, đặc phái viên của Liên minh châu Âu EU về cuộc đàm phán hạt nhân Iran, Enrique Mora cho biết Iran và 6 cường quốc thế giới đã hoãn cuộc đàm phán nhằm khôi phục hiệp định hạt nhân năm 2015, hay còn được gọi là Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA. Phát biểu với các phóng viên, ông Mora cho hay đại diện của các quốc gia tham gia đàm phán đã trở về nước tham vấn, nhưng không nói khi nào cuộc đàm phán sẽ được nối lại. Đặc phái viên Nga cũng nói rằng không ai biết khi nào sẽ trở lại đàm phán. Mới đây, đặc phái viên của Liên minh châu Âu EU về cuộc đàm phán hạt nhân Iran, Enrique Mora cho biết Iran và 6 cường quốc thế giới đã hoãn cuộc đàm phán nhằm khôi phục hiệp định hạt nhân năm 2015. Mặc dù vậy, ông Mora vẫn khẳng định cuộc đàm phán đã đạt tiến triển và những người tham gia sẽ có ý tưởng rõ ràng hơn về cách đạt được một thỏa thuận khi họ quay trở lại. Nhận định tương tự ông Mora, nhà đàm phán hạt nhân hàng đầu của Iran, Abbas Araghchi cho biết nước này và 6 cường quốc trên thế giới đã tiến gần hơn với việc khôi phục JCPOA. Tuy nhiên, vẫn tồn tại sự bất đồng và việc thu hẹp bất đồng để đạt được đồng thuận không phải là việc dễ dàng. Trong khi đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cho rằng vẫn có các khoảng cách còn tồn tại trong một số vấn đề chủ chốt, trong đó có các biện pháp trừng phạt và các cam kết hạt nhân, và quyết định cuối cùng về vấn đề này nằm ở phía nhà lãnh đạo tối cao Iran, Ali Khamenei. Cũng theo ông Sullivan, câu hỏi về việc dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt nào đối với Iran vẫn đang được thảo luận. Vào ngày 18 tháng 6, Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc đã thông qua nghị quyết cấm vận vũ khí và lên án đảo chính ở Myanmar. Không lâu sau, Bộ Ngoại giao đã bác bỏ nghị quyết này, cho rằng nó dựa trên cáo buộc phiến diện và những giả định sai lầm. Tuyên bố từ thủ đô Naypyidaw nói rằng cơ quan này đã gửi thư phản đối tới Tổng thư ký Antonio Guterres và Chủ tịch Đại hội đồng Abdullah Shahid. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Myanmar, dù Myanmar tiếp thu những lời đóng góp mang tính xây dựng của cộng đồng quốc tế để giải quyết những thách thức đang phải đối mặt, bất kỳ nỗ lực nào xâm phạm chủ quyền đất nước và can thiệp vào công việc nội bộ của Myanmar đều không được chấp nhận. Nghị quyết của Liên Hiệp Quốc kêu gọi chính quyền quân sự Myanmar khôi phục quá trình chuyển đổi dân chủ của nước này, lên án bạo lực quá mức và gây chết người, hậu đảo chính, và kêu gọi tất cả các nước ngăn chặn nguồn vũ khí vào Myanmar. Nghị quyết cũng kêu gọi lực lượng vũ trang Myanmar trả tự do vô điều kiện ngay lập tức cho bà Aung San Suu Kyi, Tổng thống Win Myint và nhiều quan chức chính trị gia bị bắt khác, cũng như tất cả những người bị bắt giam và buộc tội một cách tùy tiện. Nghị quyết được thông qua với 119 phiếu đồng thuận, 1 phiếu phản đối của Belarus, nước cung cấp vũ khí lớn của Myanmar, cùng 36 phiếu trắng, trong đó có Ấn Độ, Trung Quốc và Nga. Thưa quý vị, Hội nghị khoa học hành tinh quốc gia đầu tiên của Trung Quốc đã khai mạc vào thứ Bảy tại Tô Châu, thuộc tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc, quy tụ rất nhiều các nhà khoa học vũ trụ. Tại hội nghị này, họ sẽ có dịp thảo luận về các vấn đề về nghiên cứu biên giới, công nghệ và thiết bị thăm dò hành tinh, các chương trình thăm dò trong tương lai và đào tạo nhân tài. Hội nghị khoa học hành tinh quốc gia đầu tiên của Trung Quốc đã khai mạc vào thứ Bảy tại Tô Châu, thuộc tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc. Hội nghị được tài trợ bởi Ủy ban Vật lý Hành tinh của Hiệp hội Địa vật lý Trung Quốc.
Theo ông Gu Fuyuan, viện sĩ Viện Hàn lâm Khoa học, cũng là người đứng đầu Viện Địa chất và Địa vật lý thuộc Viện Khoa học Trung Quốc. Thăm dò không gian đã lên tới một tầm cao mới, là trụ cột của toàn bộ nền khoa học và công nghệ. Trong vài thập kỷ tới, thám hiểm không gian sẽ trở thành một sự kiện lớn trong cộng đồng khoa học công nghệ của nước ta, đánh dấu một thời điểm hoàn hảo cho sự phát triển của Trung Quốc. Khoa học hành tinh là một ngành học mới xuất hiện liên quan đến nhiều lĩnh vực thông thường như vật lý, thiên văn học, địa vật lý, địa chất, khoa học vũ trụ, sinh học và hóa học. Các tổ chức khoa học và trường đại học của Trung Quốc đã và đang nỗ lực để mở rộng ảnh hưởng của khoa học hành tinh như một hướng nghiên cứu độc lập giữa các tài năng trẻ. Bên cạnh đó là thúc đẩy các chuyên gia lâu năm kinh nghiệm để thúc đẩy sự phát triển hơn nữa của bộ môn này. Trung Quốc chuẩn bị phát triển hơn nữa hoạt động khám phá không gian trong giai đoạn kế hoạch 5 năm lần thứ 14, 2021-2025. Với một số sứ mệnh đột phá hơn như phóng kính viễn vọng trạm vũ trụ Sutian vào quỹ đạo trái đất thấp vào năm 2024, dựa trên những thành tựu gần đây của kính viễn vọng này trong chiến dịch thăm dò sao Hỏa và Mặt Trăng. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 6 vừa qua, Taliban cho biết họ cam kết tiến hành các cuộc đàm phán hòa bình, đồng thời nói thêm rằng họ muốn có một hệ thống Hồi giáo chân chính ở Afghanistan và trong hệ thống đó sẽ có các quy định về quyền của phụ nữ phù hợp với truyền thống văn hóa và các quy tắc tôn giáo. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh các cuộc đàm phán giữa nhóm Hồi giáo và đại diện chính phủ Afghanistan tại Qatar đang diễn ra khá chậm chạp. Còn bạo lực thì vẫn gia tăng đáng kể trên khắp đất nước trước khi các lực lượng nước ngoài rút quân vào ngày 11 tháng 9 sắp tới. Các quan chức đã nêu quan ngại về các cuộc đàm phán đang bị đình trệ và cho biết Taliban vẫn chưa đệ trình một đề xuất hòa bình bằng văn bản. Đây là điểm khởi đầu cho các cuộc đàm phán thực chất. Quý vị thân mến, vào ngày 19 tháng 6 vừa qua, gia đình Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tham dự thánh lễ tại Delaware trong bối cảnh nước này vừa công nhận ngày 13 tháng 6 là ngày nghỉ lễ liên bang và chuyến thăm cũng nhằm giảm bớt căng thẳng gia tăng với các giám mục Công giáo đối với các chính trị gia về vấn đề quyền phá thai. Các giám mục ở Mỹ đang lên kế hoạch đến họp trực tuyến vào tuần tới để bỏ phiếu ít nhất 9 mục liên quan đến hôn nhân, giới trẻ và đáng chú ý nhất là bí tích thánh thể, điều mà một số người lo sợ sẽ bị chính trị hóa. Chuyển sang một thông tin về sức khỏe, thưa quý vị. Theo Reuters, trung tâm cấy ghép tế bào gốc đầu tiên của Syria sẽ mở cửa trong những tuần tới, nhằm mục đích tiếp nhận và chữa trị cho trẻ em bị bệnh ung thư từ 1 tháng tuổi đến 14 tuổi. Trung tâm được thành lập dưới sự bảo trợ của đệ nhất phu nhân Syria, bà Asma al-Assad, người đã đóng góp rất nhiều công sức vào nỗ lực chống ung thư của nước này kể từ khi chồng bà, ông Bashar al-Assad, trở thành tổng thống. Theo người đứng đầu Ủy ban Quốc gia về kiểm soát ung thư, trong tương lai nước này sẽ làm việc với các quốc gia khác để phát triển hơn nữa các biện pháp phòng chống ung thư, nhất là ở trẻ em. Nằm trong vùng nội địa của sa mạc Taklamakan, lớn nhất Trung Quốc, thị trấn Daliyabuji ở khu tự trị Tân Cương đã tạm biệt tình trạng nghèo đói tuyệt đối nhờ chương trình xóa đói giảm nghèo của quốc gia. Trước đây, người dân địa phương Daliyabuji từng phải sống trong những ngôi nhà xây bằng bùn, lau sậy và những cành cây Euphratica và cây liễu hồng. Cùng với đó là không được tiếp cận với các dịch vụ công và thu nhập ổn định do môi trường tự nhiên khắc nghiệt và cơ sở hạ tầng yếu kém. Trong số 363 hộ gia đình của thị trấn, 299 hộ đã được liệt kê là hộ nghèo trước năm 2016. 3 năm sau, bộ lạc sa mạc cuối cùng đã tạm biệt lối sống và sản xuất lạc hậu và chuyển đến một ngôi làng hiện đại mới và đầy đủ nước uống, điện, giao thông và thông tin liên lạc vào ngày 27 tháng 9 năm 2019, nhờ dự án tái định cư xóa đói giảm nghèo của quốc gia. Ngày này cũng đánh dấu việc hoàn thành chương trình tái định cư để xóa đói giảm nghèo ở Tân Cương. Người dân địa phương, cả già và trẻ, đều bày tỏ sự vui mừng đối với những ngôi nhà và trường học mới. Chính quyền địa phương cũng đã áp dụng các biện pháp để tạo điều kiện việc làm và phát triển du lịch địa phương. Chuyển sang một số thông tin về đại dịch, vào ngày Chủ nhật 20 tháng 6, Bộ trưởng Tư pháp Anh Robert Buckland nói với BBC rằng chính phủ phải cân bằng giữa việc cho phép người dân đi du lịch ở nước ngoài và mối đe dọa của các biến thể của virus SARS-CoV-2 mới, nhất là tiến trình tiêm chủng cũng chưa thực sự hoàn thiện, với chỉ 59% dân số được tiêm đủ 2 liều vaccine. Trong một cuộc phỏng vấn với BBC, Bộ trưởng Tư pháp Anh Robert Buckland nói rằng chính phủ phải cân bằng giữa việc cho phép người dân đi du lịch ở nước ngoài và mối đe dọa của các biến thể của virus SARS-CoV-2 mới.
Tất cả chúng ta đều muốn có một kỳ nghỉ dưới ánh nắng mặt trời ở bất cứ nơi nào có thể, nhưng chúng ta cũng phải cân bằng điều đó với việc kiểm soát các biến thể đáng lo ngại. Đồng ý với ông Buckland, quan chức y tế cộng đồng Anh Susan Hopkins cho biết, mọi người chủ yếu nên đi du lịch trong nước cho đến khi toàn bộ dân số được tiêm chủng. Các hãng hàng không và công ty du lịch của Anh đang lên kế hoạch cho một ngày hành động vào thứ Tư 23 tháng 6 để tăng áp lực lên chính phủ nhằm giảm bớt các hạn chế đi lại khi chỉ còn vài tuần nữa là bắt đầu mùa hè cao điểm. Các công ty du lịch đã bị áp lực tài chính đè bẹp thảm thương trong đại dịch. Họ đang không mong muốn điều tương tự xảy ra trong mùa hè này. Tuy nhiên, các yêu cầu kiểm dịch của Anh vẫn vô cùng khắt khe, nên mong muốn này khó mà được thực thi. Tính đến thứ Bảy ngày 19 tháng 6, chính phủ Anh ghi nhận có 14 trường hợp tử vong mới trong vòng 28 ngày sau khi xét nghiệm dương tính với COVID-19, tăng so với 11 ngày trước đó và thêm 10.321 ca mắc mới. Dữ liệu cũng cho thấy có 81% dân số trưởng thành đã được chủng ngừa liều đầu tiên của vaccine và 59% đã được tiêm 2 liều. Cũng trong ngày 20 tháng 6, người dân Brazil đã cắm hàng trăm bông hồng đỏ rải rác trên bãi biển Copacabana của thủ đô Rio de Janeiro, trong bối cảnh nước này vừa trở thành quốc gia thứ hai ghi nhận cột mốc không ai mong muốn đạt được, đó là hơn 500.000 ca tử vong do COVID-19 sau Mỹ. Các tình nguyện viên từ Rio de Paz, một tổ chức phi chính phủ, đã đặt 500 bông hoa hồng trên những chiếc cọc và theo tên nạn nhân trên tấm vải được gắn trên chiếc cọc gỗ. Một tình nguyện viên chỉ trích chính phủ. Tại nước Cộng hòa này, có một vị tổng thống đã vi phạm tất cả các tiêu chuẩn về sức khỏe ngay từ đầu đại dịch. Ông ấy đánh giá thấp sức mạnh, gây chết người của virus. Tham gia vào các cuộc biểu tình chống dân chủ, kích thích sự lây lan mạnh hơn của dịch. Số người chết vì COVID-19 của Brazil đã vượt qua 500.000 người vào thứ Bảy ngày 19 tháng 6. Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng đợt bùng phát thứ hai trên thế giới có thể trở nên tồi tệ hơn do việc tiêm chủng bị trì hoãn và chính phủ từ chối hỗ trợ các biện pháp giãn cách xã hội. Tính đến nay, chỉ có 11% người Brazil đã được tiêm phòng đầy đủ và các nhà dịch tễ học cảnh báo rằng mùa đông sắp đến cộng với các biến thể mới của COVID-19 sẽ khiến cho số ca tử vong thêm đáng buồn hơn. Hàng nghìn người Brazil đã phản đối việc Tổng thống quản lý đại dịch yếu kém. Hàng loạt các cuộc biểu tình trên toàn quốc đã nổ ra, đổ lỗi cho chính quyền và kêu gọi lật đổ Tổng thống. Tuần này, số ca mắc mới mỗi ngày ở Brazil đã tăng trung bình lên hơn 70.000 ca và cao hơn cả Ấn Độ, trở thành quốc gia đang có diễn biến dịch bệnh tồi tệ nhất. Liên quan đến vấn đề di cư, thưa quý vị, theo Reuters, trong bối cảnh lo sợ làn sóng di cư ồ ạt sẽ trở nên khó kiểm soát vào mùa hè sắp tới, chính phủ Hy Lạp đang tăng cường các biện pháp kiểm soát biên giới, bất chấp những lời chỉ trích từ các nhóm viện trợ. Đáp lại, Hy Lạp cho rằng mình buộc lòng phải làm vậy do không còn sự lựa chọn nào khác. Một phần cũng do thiếu sự hỗ trợ từ các nước châu Âu khác. Hy Lạp đang tăng cường cách tiếp cận đối với người di cư với lý do là họ có rất ít lựa chọn do thiếu sự hỗ trợ từ phần còn lại của châu Âu. Năm ngoái, những điều kiện tồi tệ mà nhiều người xin tị nạn phải đối mặt đã được phơi bày khi một đám cháy tàn phá trại Moria rộng lớn ở Lesbos, và Hy Lạp đã bác bỏ cáo buộc rằng lực lượng bảo vệ bờ biển của họ đã đẩy lùi thuyền di cư khi họ đi vào vùng biển của Hy Lạp từ Thổ Nhĩ Kỳ. Chính sách di cư của chúng tôi là nghiêm ngặt nhưng công bằng, và chúng tôi cần đảm bảo rằng các trại tị nạn phải hoạt động với một số nguyên tắc nhất định. Điều đó trước hết là giúp đỡ được những người sống trong trại, đó là một ngôi nhà tạm thời. Bên cạnh đó còn giúp bảo vệ nhân viên và cộng đồng địa phương. Bên ngoài trại tị nạn Rishona, dấu hiệu của việc siết chặt chính sách di cư đã được nhìn thấy. Được rào bằng những bức tường bê tông, trại tị nạn này giống như một thị trấn nhỏ có tường bao quanh. Amir là một người tị nạn từ Afghanistan, mới 17 tuổi. Em đã học được tiếng Hy Lạp kể từ khi đến Rishona 18 tháng trước. Mong muốn của em là trở thành một bác sĩ. Và em cho rằng các rào chắn kia đã làm gia tăng sự phân biệt đối xử. Các trại tị nạn ở Hy Lạp có thể tách chúng tôi khỏi các cộng đồng khác và khiến người tị nạn rơi vào tình trạng cô đơn. Nó khiến chúng tôi cảm thấy như thể chúng tôi là một nhóm người khác với cộng đồng Hy Lạp. Chính phủ Hy Lạp cho biết, chính sách di cư của nước này đang chứng minh là rất hiệu quả. Tính đến tháng 5, số lượng người di cư ở lại nhiều hơn số lượng người di cư mới, và dòng chảy này giảm 68%, lượng người ở trong các trại tị nạn cũng giảm 71% so với cùng kỳ năm ngoái.
Vào thứ Bảy 19 tháng 6 vừa qua, tại dòng sông Rio Grande, hàng trăm gia đình dọc theo biên giới giữa Mỹ và Mexico đã gặp lại nhau trong vài phút ngắn ngủi. Nhiều người đã không cầm được nước mắt khi được gặp lại những người thân yêu mà họ đã không được gặp trong nhiều năm qua. Đây là hoạt động tên là Hugs Not Once, sự kiện cho phép những người nhập cư Mexico có tình trạng không thường xuyên và không thể trở về Mexico có cơ hội gặp gỡ gia đình trong vài phút ngắn ngủi trong suốt 8 năm qua. Trong hình là cô Joella Sosa, do đã lâu ngày không được gặp lại em gái và cháu trai của mình trong 3 năm qua, cô đã ôm chầm lấy họ và xúc động chia sẻ. Tôi đã không thể nói nên lời, tôi chỉ biết ôm lấy họ, thế thôi, tôi chỉ nói được rằng tôi yêu họ rất nhiều. Bà Cecilia Barret đã cùng 13 thành viên trong gia đình tới biên giới để đoàn tụ với các cháu gái và chị gái đã sinh sống ở Mỹ trong 18 năm. Bà Barret cho biết bà không thể gặp gia đình vì họ không thể đến Mexico. Bà hy vọng cả gia đình sẽ sớm được đoàn tụ. Sự kiện này do mạng lưới biên giới nhân quyền đăng cai tổ chức. Năm nay có gần 200 gia đình tham gia cuộc đoàn tụ. Sau bài phát biểu từ ban tổ chức, các gia đình đã trao nhau những cây ôm, nói chuyện trực tiếp trong khung cảnh đầy xúc động và ấm áp. Tuy nhiên, những khoảnh khắc đó chỉ là thoáng qua và họ lại chia xa nhau và những giọt nước mắt và nỗi buồn, nhưng không quên hy vọng một ngày nào đó họ sẽ không còn bị chia cắt nữa. Kết thúc bản tin hôm nay sẽ là một thông tin về động vật. Thưa quý vị, vào ngày Chủ nhật 20 tháng 6 vừa qua, một vườn thú ở thành phố Izmir, phía tây Thổ Nhĩ Kỳ đã chào đón một chú voi con mới. Sau gần 2 năm mang thai, voi mẹ Begumkan, 25 tuổi đã sinh ra một chú voi con nặng 110 kg khỏe mạnh. Sự ra đời của chú voi con này khiến cho nhân viên của vườn thú vô cùng phấn khích và họ cũng đang rất tích cực để chăm sóc sức khỏe cho cả mẹ và con. Giám đốc sở thú ông Shahin Afin bày tỏ sự vui mừng và nói rằng một vài ngày du khách sẽ có thể đến thăm chú voi con này trong sở thú. Chú voi con này thuộc giống voi châu Á được Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN xếp vào loại có nguy cơ tuyệt chủng. Ước tính có khoảng 20.000 đến 40.000 con voi châu Á còn lại trong tự nhiên và 5 trong số chúng hiện đang sống trong công viên động vật hoang dã của thành phố Izmir. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thế giới hôm nay. Ngọc Anh xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Mến chúc quý vị sẽ có một tuần làm việc vui vẻ. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.